Đó, đã chưa? Thấy chưa? Đó, chảy trái như thế này, tròn, căng tròn nhá. Tương đối ở phía trên này, nói chung là cái phần chảy trái là nó cũng tương đối là đều nha các anh chị nhá. Đó, vẫn rụng này. Trái mà nó cứ căng tròn như thế này là khi nó chảy trái đều là tương đối là đẹp luôn. Phân bón vô phát là nó bắt đầu chảy trái, cái nhìn cái trái nó ú mà nó mập, nhìn nó thời gian nữa thôi, vài bữa nữa là bắt đầu nhìn cái trái nó căng tròn đều hết. Mình khi mình tuyển xong là bắt đầu trái nó nhìn nó chảy to, nó to như thằng này hoặc là to hơn thằng này nữa, là bắt đầu nó rải khắp cây, là nhìn lúc đó mình mới cảm thấy nó sướng. Cái bộ lá từ nó thì nó cực kỳ xanh luôn các chị. Bây giờ mà mình tăng cường phân bón thì thôi rồi này các chị thấy chưa? Nhìn về chiều mà bộ lá này, bộ lá mà cứ nuôi mà làm được như bộ lá như thế này thì không phải bàn cãi gì mà để về phần. Xin chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Yêu Thương TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên các bạn chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục ra vườn và lại tiếp tục chia sẻ cho các anh chị cùng thăm lại khu vườn sầu riêng đông con. Bây giờ thì nó đã thay đổi như thế nào nhá, cứ vài ngày em sẽ cập nhật các bạn chị. Thì hôm nay thì em cũng ra vườn phát cỏ các anh chị. Đó, cỏ bây giờ nó lên tốt thì mấy cái cỏ này là mấy cái con bọ cánh cứng với mấy con ấy là nó tập trung nó ăn cái lá cỏ nhiều. Thế trên lá cỏ là ăn cho là đốm hết, giống như dế nó bò lên ăn đó. Và các côn trùng có cánh là nó ăn, hay là đầy xanh thì nó ăn nhiều quá nên là em cũng tiến hành đã phát sọn cái vạt cỏ cho nó sạch sẽ đấy. Bây giờ còn cái gốc trở lại lớp mặt để cho nó làm mát bộ đất thôi, còn phía trên là mình đã tiến hành mình phát sắp hết những cái này. Thời gian nữa thì nó là thành chất mùn và là chất hữu cơ cho quay lại nuôi cây đấy. Nó ăn của đất nó lại trả lại cho đất nha anh chị. Thì cái cây này vừa rồi thì cũng chia sẻ với anh chị là cái bầy rầy xanh tấn công rất nhiều nhá. Chiều hôm qua thì em đã tiến hành em xử lý nó và đã xịt, nhưng mà không biết hôm nay nó đã bớt chưa hay như thế nào thì mời các anh chị cùng quan sát lại nhé. Hôm qua thì đã tiến hành là xịt thêm combi này, rồi chống rụng tầng rời này, tăng cường chỉnh trái và tăng cường phân bón nữa. Sáng nay thì cũng đã tiến hành tưới nước thêm cho nó anh chị, và tăng cường thêm một đợt phân nhẹ nữa cho nó nữa, là thành 2 đợt phân rồi nhé các anh chị. Thì 2 đợt phân ít, một lần là tầm 3 lượng các anh chị, một chén thì 2 lần là 6 lượng. Thì phải tăng cường thêm cho nó để cho nó bổ sung dinh dưỡng sau khi sầu riêng đã sổ nhụy và còn một số đã lác đác nữa. Cái vườn ngoài này thì tính ra là sổ trước mà nó bây giờ rốt cuộc là vẫn sổ chưa xong, mà 3 cây sau vườn nhà thì đã sổ sau mà nó sổ xong hết rồi các anh chị. Đấy, bây giờ các anh chị cùng quan sát lại coi xem cái rầy sân nó có còn được không nhá. Bây giờ về chiều thì nó hơi tối một xí thì quan sát hơi không rõ nha các anh chị, có thông cảm nhá. Đây, bây giờ quan sát lại thêm cái bộ lá trên cây coi như thế nào, tình hình cái con này nó có giảm bớt không. Đấy, hiện tại thì bây giờ chưa thấy gì cả. Cái bông này bên phía ngoài này có cái kiểu là cái cành này các anh chị, nó có kiểu hơi teo teo, giống kiểu mình ép nước nó không đủ nước này, mình có hình tượng teo giống như bông dưới nhà là thiếu nước. Bây giờ em đã tiến hành nhấp nước lại nặng mạnh hơn và đã bỏ phân, thì bây giờ nó đã cũng trái nó bắt đầu nó bóng bẩy rồi, bắt đầu chạy trái lại rồi. Đấy, nên là các bác anh chị đừng để thiếu nước nhé. Nếu để thiếu nước nhiều quá là nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần chạy trái này, giảm trái, méo trái này, không đẹp trái, teo cuống bông. Đấy, đồng thời nó sẽ làm rụng đi cái bông của mình. Hiện tại bây giờ xịt thì đấy, các anh chị nhìn cũng quan sát thì nó cũng không còn mấy nữa. Đây là đây là vẫn còn một lác đôi con nhá. Hôm qua là em tiến hành cũng xịt về chiều tối các anh chị, thì cũng xịt kỹ, nhưng mà về thì ngày hôm qua Tây Nguyên thì cũng ngay khu vực nơi chỗ em ở thì có lác đác đôi hạt mưa. May là nó không mưa to, nó lác đác nên là một số là chắc kiểu là nó không xịt tới, hắn vẫn đang còn trốn được. Bữa sau mà ấy thì mình sẽ tăng cường tiếp một lần nữa. Vừa rồi thì xịt thuốc sâu thôi các anh chị, chứ chưa xịt đặc chỉ rầy xanh nhé. Còn tới là nó chưa chết hẳn thì mình sẽ tiếp tục tăng cường là đặc chỉ rầy xanh riêng. Đây là những cảnh hôm qua này các anh chị chia sẻ cho các anh chị, thì nó bò lụm nhụm rất nhiều này. Nhưng mà hôm nay thì đây các bác chị xem quan sát thì cũng đã giảm đáng kể rồi. Nó chưa hoàn toàn nhưng mà nói chung là cũng giảm đáng kể, tại vì mình xịt không phải đặc chỉ riêng, đặc chỉ rầy xanh là nó cũng gọi là diệt không triệt để được. Đấy, như thế này thì cũng gọi là ổn đó các anh chị, giảm tối đa rồi. Nhưng mà trước là nhìn dày lá bò cho tập trước của anh chị chia sẻ thì nó dày đặc luôn, nên cũng ảnh hưởng đến cái bộ lá mình, nó cháy hết chưa đó, như cái nồi trà vậy đó. Này
Ở phía trong này cũng đã phát hết rồi. Cái vạt cỏ trên chỗ này tốt mà không phát tiến hành phát đi nào các chị. Phát nó sạch rồi. Cỏ là nó ăn cho trên cái lá cỏ nên là phải phát sạch luôn. Đây. Bây giờ giống như một cái sân bóng. Sầu riêng về chiều thì nó cũng không được đẹp lắm. Nó về nó kiểu nó ngủ. Bắt đầu về chiều là nó ngủ không? Nên sầu riêng nhìn nó kiểu nó hơi quắt. Nó không được sức sống như bắt đầu là sáng mai vậy mà nhấp nước vào đến gần trưa là bắt đầu nhìn là biết liền. Sầu riêng nó bóng bẩy liền. Đấy, nhưng số này bây giờ thì nó không chảy, không bớt rụng rồi, nhưng mà nó lại trái, đôi trái nó vẫn méo này. Đấy, như trái này thì sau này méo nó cũng tự động đào thải thôi, được trái này tròn này. Đấy, tăng cường phân sớm để cho nó chỉnh trái cho nó đỡ ấy. Với lại là một số trái thì nó cũng to như quả trứng gà rồi. Đây là bằng quả trứng cút rồi này. Còn phía ngoài kia có mấy cái là giống như quả trứng gà đó các chị. Kia nó còn có một cái cỗ bông sau nữa. Đấy, không biết ra sau này nó sẽ còn được bao nhiêu trái trên một cái cây này. Hy vọng cứ một cành, kẻ cành mà nó yếu quá thì nó gắn những cành khác lại cho thì một cây cũng dư cho mình cái tầm vài chục quả là được rồi. Đấy, bác anh chị quan sát cái cành này này. Nó đậu cũng rất nhiều nhá. Nó từng này một cành nhỏ nhỏ như này thì tha hồ mà tuyển rồi. Đấy, như cành kia là vừa thì nó cũng được 2 trái mà vẫn mất một trái eo rồi, nó vận lên rồi. Đấy, phía trên cao kìa. Phía trên cao những cành nhỏ thì các anh chị nhìn thấy không? Nó lại đậu nhiều nhá. Đấy, một cành nhỏ mà đậu từng nó mớ trái đó, cũng hơi bị nhiều trái luôn. Nếu mà sau này mà nó mà đậu vẫn giữ nguyên được thì em sẽ tiến hành cột cành níu lên cho nó, trợ lực cho nó. Bây giờ phải chấp nhận thôi, có nhiều cái cành không còn một trái nào, còn những cành thì lại đu nhiều quá. Đấy, như cái đoạn này là một cành nhỏ nhỏ này mà bây giờ được 4 trái này, nó được mấy trái này đẹp, một trái eo này. Cái cành kia thì cũng 2, 4, 5 trái cũng thế. Thì sau này nó đào thải đi nó là vừa. Đây, phía ngoài này cũng được. Nói chung trái bây giờ chạy thì nó cũng tương đối là to rồi, nhưng mà kiểu nó không đều nha các anh chị. Cái sổ cái chưa này, em đang còn một số chưa sổ nữa này. Nó cũng khó làm, năm nay cũng khó làm. Ở vườn trên ông già thì của trên thì nói chung là nó sổ cũng đồng loạt hơn và trái chạy cũng tương đối là nó đều nhau luôn, thì dễ làm, dễ xử lý hơn. Và ở vườn nhà em thì cũng có mấy cây thì nó cũng sổ đồng loạt ra sau, sổ sau mà rốt cuộc bây giờ là nó lại sổ xong rồi, thì mà lại trái thì tương đối đều, chỉ có một cây sau hơi bị suy một xí thì nó ấy thôi. Nhưng bây giờ nó cũng ổn định rồi, mình tăng cường nước lên thì nó cũng đã ổn định đúng không anh chị. Đấy, cây này cũng tương đối đẹp nhá. Cố gắng chăm cho hết năm nay thì những cái dàn cành nó to, thì sang năm thì hy vọng rằng mình sẽ kiếm được đôi trái bói để giống kiểu như nói lấy nó để đầu tư cho nó anh chị. Nên là mình cũng tranh thủ lúc đang còn có giá nên mình làm mình ép sớm. Thì đúng ra nhiều người là họ là phải 5 năm trở lên thì họ bắt đầu mới cho bước vào quá trình là làm trái. Mình mà ép sớm quá thì nó sợ nó sẽ ảnh hưởng và nó suy cây nhá. Nên là cũng tùy theo với cái trường hợp và làm mình với đằng canh thấy giá có nhích thì mình tranh thủ. Nên là trong vườn nhà này trồng hơi dày là vì vấn đề đó đấy. Nhiều khi mình diện tích ít mình cứ tham mình trồng dày lên để sau này ăn, tranh thủ ăn sớm, rồi sau này mà lỡ mà cây mà nó có bị thế này thế kia đi thì vẫn đang còn có những cái cây thay thế. Đấy, số lượng ít là mình tham mà các anh chị. Nên là cũng rất mong là cái mô hình nhỏ này mà diễn viên đông con này mà nó có thể phát triển được và làm là trên cái vườn diện tích ít mà thu nhập về kinh tế nó vẫn đạt, thì Dũng mình làm một mô hình thí điểm nha các anh chị. Tất cả mọi người cùng vô tham khảo và học hỏi, và giống kiểu như góp ý vào đây để góp phần cho cái vườn sầu riêng này nó sẽ phát triển, để cho nhiều bà con cùng nhau tham khảo nhé. Đấy, đó là ngoài mục đích chia sẻ giải trí, và thêm mục đích đó là giống như cái mô hình để tất cả mọi người, và ngay bản thân em thì cũng làm mô hình để thí điểm coi nó sẽ phát triển như thế nào và chăm sóc nó ra sao. Đấy, các bạn chị nhìn thấy chưa, cái cành này là nó lại đậu rất nhiều nhá. Thử đếm cho các bạn chị còn xem trên cái cành này thì tương đối cũng ổn này, có thể là nuôi được nhiều trái cũng ok đấy các bạn chị, nhưng mà phải gắn trợ lực cho nó để cột dây níu. Nên là có 2 này, 3 này, 7 này,
9 này, 11 này, 12, 14, 16 bên ngoài này nữa. Ngoài này thì mấy trái này thì sau này không cần thì vặt đi. Đấy, 16 trái. Đấy, bên này cũng thế này. Trái nó chạy cực đẹp nhá. Đấy. Bây giờ như mọi năm là bắt đầu những trái to gấp đôi cái quả này là bắt đầu em tuyển lựa như vườn nhà năm ngoái là mạnh tay quá, năm nay là nghỉ lại là sót tiếc nha các anh chị. Thì hắn đã đậu được như đến giai đoạn đó thì mình có thể cần mình nuôi được 5-6 trái trên cành cũng vẫn ok luôn. Nó không bảo là suy cành, nhưng mà em thấy có nhiều cành năm ngoái ở vườn nhà có 4 trái mà năm nay nó vẫn cứ bình thường, chứ đâu có suy cành đâu anh chị. Đấy, vẫn còn một số nhỏ nhỏ này thải này, những cái bông này thì bây giờ cũng là một mớ luôn. Đấy, cái trái này anh chị nhìn những trái phía trên này, đấy to chưa. Đấy, quả đó nó bằng quả trứng gà hết rồi các anh chị, to hơn quả trứng gà nữa rồi. Đấy, dàn phía trên này một số bông vẫn đang còn sổ, đấy chưa. Đấy, cành này cũng thế này. Đấy, một cành nhỏ nhỏ các anh chị nhìn thấy cái cành nhỏ nhỏ đâu không? Đây. Đấy, một cành nhỏ đó mà nó đủ đến 4 trái. 4 trái đều tương đối cũng là đẹp nhá. Thấy chưa? Có một trái hơi méo một xíu thôi, cũng là tương đối đẹp. Rất là nhiều cái cành nhỏ nhỏ như thế, như cành đó bây giờ nếu mà nó đậu hết 4 trái đó thì em sẽ tiến hành níu dây cho nó, và nếu sang năm mà nó cứ chết cái cành đó thì bỏ không được nhá, tại vì cành đó là cái cành nách bên hông mà nó lại nằm gần với cái gốc nhá, nên mình bỏ không được, không sao hết. Này, cành này cũng chùm này, nợ cũng tương đối là nhiều đúng không anh chị? Thấy chưa? Về chiều cái độ lên nét của cái thằng điện thoại thì nó kém, nó không lên nét ở được. Còn đây bây giờ thì đứng nhìn từ bên này nhìn sang đó, nhìn dàn trái nhìn cũng cực đã chưa các anh chị. Để lúc nào mà được trái tròn được như trái như thế này này, đấy, cả đều hết là ổn này. Rồi những trái này là cực ngon luôn. Cái trái này vẫn có hơi eo này. Đấy, cái trái này là hôm trước là bị hở rốn cuống này các anh chị này. Thấy chưa? Mà bây giờ nó khô nó liền này, nó vẫn chạy trái nhá, nhưng mà nó để eo nó vịnh lên nó mất nét mũi này. Bên ngoài này thì hai trái đẹp hơn, nên em để thí điểm coi như thế nào thôi, chứ sau này trái đó có khi là nó phải cắt bỏ. Đấy, cái bên trên này, cái bên trên cành đây bây giờ có 2 trái bên ngoài này rụng rồi, còn đây là còn 6 trái này, 6 trái này cũng đều đẹp hết nhá. Một cành này nằm đến 4 trái. Đấy, hoa dưới này đây. Đấy, có mấy bữa mà cô bác anh chị nhìn thấy cái sầu riêng nó đã có sự thay đổi mạnh chưa. Đấy, em bỏ tăng cường phân bón vô phát là nó bắt đầu chạy trái, cái nhìn cái trái nó ú mà nó mập, nhìn nó thời gian nữa thôi, vài bữa nữa là bắt đầu nhìn cái trái nó căng tròn đều hết. Khi mình tuyển xong là bắt đầu trái nó nhìn nó chạy to, nó to như thằng này hoặc là to hơn thằng này nữa, là bắt đầu nó rải khắp cây, là nhìn lúc đó mình mới cảm thấy nó sướng. Đấy, bắt đầu quá trình tiếp theo là giữ trái cho nó đến lúc giữ bên ngoài và cung cấp dinh dưỡng cho nó làm sao mà đừng để cho nó sốc nhiệt, sốc phân, sốc thuốc và thời tiết, thì bắt đầu đến quá trình là trái 1-2 kg trở đi. Lúc đó ổn định thì mình sẽ an tâm hơn nha các anh chị. Cái bộ lá từ nó thì nó cực kỳ xanh luôn các anh chị. Bây giờ mà mình tăng cường phân bón thì thôi rồi này các anh chị thấy chưa? Nhìn về chiều mà bộ lá này, bộ lá mà cứ nuôi mà làm được như bộ lá như thế này thì không phải bàn cãi gì mà để về phần nuôi trái nữa nhá. Đấy. Nói chung mình cũng cắt cành đây như mấy cây này em cắt cành nó cũng chưa đến triệt để lắm nhá. Những cành nhỏ em đang chừa lại đó thì cũng quá nhiều là cành nhỏ, nên là nó vẫn chưa được thoáng như người ta làm là nhiều cành to là người ta để một cành thế thôi, sau là nó dại ra khắp nơi là ấy thôi. Nhưng mà mình làm thì mình chưa dám mạnh tay lắm, nên là vẫn đang chừa lại rất nhiều cành, nên là nó vẫn nhìn nó lụm thuộm. Nhưng mà dần dần như cái lứa mà sầu riêng tơ mới trồng đây gần 2 năm đây thì cũng nói chung cũng làm cũng trên cũng bài bản một tí rồi, vì mình cũng rút đi kinh nghiệm từ mấy lần cây này. Mà hồi xưa thì mấy cái này nó nằm trong cà trong tiêu nó rợp, nó chậm phát triển. Những cành các bạn chị nhìn thấy bên phía trên của ông già là cành nào gần đấy nó to, mà ở dưới đây bây giờ bắt đầu vừa rồi em phá cái bầy tiêu ra này, thì bây giờ các bạn chị nhìn những cái thân nha, nó thân nó rạn này, nó đỏ đỏ thân này, và nó rạn. Thì cây ở trong điện thoại này nhìn nó cũng hơi nhỏ nhá, nhưng mà phía ngoài thì nó cực kỳ to rồi. Nhưng cây này là bằng to bằng cái hơn cái cổ tay này rồi này, nhưng mà trong này nó vẫn thấy nhỏ này. Đấy, trước mắt các bạn chị nhìn cái dàn trái này,
riêng một cái cành này không, chia ra các hướng mà trái này. Nó trái chạy từ ngoài này vào trong, mà trái chạy này. Tầng này thì sau này mình tha hồ mà tuyển lựa nhá. Nhưng mà nó lại không bù cho mấy thằng trên kia. Mấy thằng trên kia thì lại cái số này bông sổ sau này, thấy không? Đấy, số bông sổ sau. Rồi trên kia nữa kìa, đó, sổ sâu. Đây có mấy trái nó cũng to này, thấy không? Đây, cái chổi chân gà này mới sổ này. Đây là số mới sổ hết nha các anh chị. Nên là nó không đều, khó làm. Đều cho mình thì dễ, để nó không đều bây giờ nhiều khi cũng không còn cách nào khác là bây giờ chăm theo kiểu không đều thôi. Như hồi trước là quý bác anh chị nhiều người ta đi làm sầu riêng trước thì họ bảo là những trái nào mà ra trước ra ấy thì mình sẽ tiến hành cắt đi để lấy một cái lứa sau đồng đều chăm cho nó dễ. Nhưng bây giờ nếu mà ngoài cái sự lựa chọn mà bây giờ lấy cái lứa trước mà lứa sau nó không đều, bây giờ mà vặt cái lứa trước đi thì lứa sau thì còn gì nữa. Làm sao mà mình lấy trái đâu mà để mà kiếm tiền phân tiền thuốc nữa các anh chị. Nên là phải chấp nhận để trái to trái nhỏ. Trái nào to mà sau này mình có thể mình bán trước, trái nhỏ bán sau thôi. Rồi cố gắng chăm làm sao cho nó tương đối một xí. Cái ưu tiên cho những cái thằng trái nhỏ thì mình sẽ tăng cường những cái chất trực tiếp vào trong trái để nó nhân to hơn. Còn những trái to thì mình sẽ không cung cấp cho nó, thì mong rằng nó sẽ đuổi kịp nhau. Đó là những cái phương thức là mình tính làm như thế, và không biết như thế nào. Đấy, cây này hôm trước thì cũng đã chỉnh tán, các anh chị cũng chia sẻ thì nhìn ban ngày hôm trước là cũng nhìn tương đối đẹp nhá. Bây giờ về chiều rồi, mặt trời thì nó cũng đã gần lạnh ở trên kia rồi các anh chị. Đó, thì nhìn ban chiều thì cái sầu riêng bắt đầu nó ngủ, nhìn nó cũng không tươi tỉnh, là sầu riêng nó không đẹp lắm. Còn là chân dây thì lúc đấy cũng tranh thủ hái được một bao các anh chị. Thì nó vừa rồi nó già lác đác. Thì mấy đợt trước thì cũng được bữa 7-8 kg. Chúng ta bán thử thì cũng được chân múc, chân đây thì tương đối là cũng đẹp đúng không chị. Nhưng mà mình bán ít quá, mình mác mang đến ngay chỗ đại lý lớn mình bán thì có được 7.000 một ký chân múc. Đấy, các bác chị nhìn thấy chân cũng tương đối đẹp nhá, ít bị nấm bệnh. Tại vì vừa rồi mình xử lý qua sầu riêng rồi, mình cũng xử lý cho nó luôn, nên là thuốc bảo vệ nó, thuốc nấm, thuốc đồ các thứ là đều xịt lên. Với các bác chị nhìn trái nó bóng bẩy không? Những trái này thì mình cho vô căng tròn đều nữa thì mình sẽ bán được cái loại mà loại đẹp. Loại đẹp thì bây giờ chắc nó cũng cao tiền chứ không có đợt là nó lên lại được 20 mấy ngàn đó. Nhưng bây giờ thì hiện tại bây chân đẹp thì không biết được, còn 10 mấy ngàn thì không rõ lắm. Nhưng mà chân xấu thì họ tính theo chân múc thì có 7.000 một ký nhá. 7.000 một ký thì cũng tương đối là ổn so với hồi trước. Có thời điểm nó rớt xuống còn 2-3 ngàn ký. Và thời điểm đó thì bắt đầu chân dây bước vào là cho thu nhiều, rốt cuộc là rẻ quá, nên là mới lấy lại được tiền đầu tư với tiền lấy thôi, chưa lấy được tiền công đúng không chị. Đấy, đây mấy cây này đi đọt nhiều này. Bây giờ thì cái trên này là vẫn chưa đọt, vẫn chưa ấy nhá, mới hơi lú ra cái mùi giáo một tí thôi. Đấy, nhưng mà nếu mà nó chờ nó lú to thêm một chút nữa, kiểu có hiện tượng mà bắt đầu là muốn phè cái đầu mùi giáo như dạng như này ra này, phùi phè ra thì mình sẽ tiến hành là chặn luôn, không cho nó phát triển nhé. Như cây này bây giờ cũng dở đúng không chị. Này, một số cành như cành này như ngón tay mà bây giờ nó làm một mớ trái đậu đúng không chị. Đấy, một chỗ trái. Mà những cành ở phía trên này, trên cao này thì không có, năm nay không có nhá. Có một số ra sau này. Đấy, số ra trước thì một số cũng quả to, mà một số cũng đã rụng hết rất nhiều rồi. Đấy, như cây này không biết sau ít bữa nó thì lấy được bao nhiêu trái đây, để xem thì có cái cây này sẽ lấy được bao nhiêu trái không anh chị. Cái số bông sâu này thì nó lại là trái nó chạy nhanh chạy trái hơn, nhanh to hơn, mà lại không quét phấn nhá. Cái số đầu thì thấy sổ nhiều, bắt đầu là vác chổi đi quét 2 bữa liên tục. Sau khi quét về cái là trời gặp mưa rồi, em nghĩ là khả năng là do mưa thì nó ảnh hưởng nên bắt đầu nó trôi hết phấn, rồi nó không đậu là nó sổ hết. Còn đợt sau này nhác ít quá nên không đi quét, mà thấy hắn trái này hắn chạy nhanh, mà cũng nhanh to hơn mà lại ít rụng hơn. Đấy, nhiều khi nó vô lý cho các anh chị. Đây, cái số cây này cây ngoài đường này, là cây đi đọt nhiều nhất này các anh chị. Với một cây trong vườn trong kia, rồi một cây trong kia cũng đi đọt nhiều nhất. Mà bây giờ trái bắt đầu số trước là chạy hết rồi. Đấy, chạy trái to rồi. Đấy, cũng tương đối ổn rồi. Đây là cái số cành chạy sau này.
những cái trái mà nó nằm cành riêng này, cành riêng gọi là những cành nào mà nó chạy trước như thế này á là nằm riêng không ảnh hưởng. Còn những số này bây giờ nó nguyên một cái bản này nó chạy sau là mình vẫn có thể nuôi trái được nha các anh chị. Nhưng nhiều người họ bảo là ví dụ cái cành phía trong này là những cái bông này chạy trước mà to hơn, còn những cái số này mà chạy sau mà nằm ngoài mà đi sau là kiểu gì thằng này nó đi trước là nó hút hết dinh dưỡng, thằng sau này nó sẽ rụng sạch thôi, nó không để được, cũng không nuôi được. Nhưng mà hai cành khác nhau thì vẫn có thể nuôi được đó. Còn xem tham khảo mình trên thì biết như thế, nhưng mà nói chung là mình chưa thử nghiệm nên không biết thế nào các anh chị. Tại vì thường thường là năm ngoái thì mới làm được năm đầu tiên, được 3 cây bói ở trong vườn nhà thôi. Còn mấy cây này thì có đôi bông, bắt đầu sau nó cũng rụng gần hết, còn được một số trái, nhưng mà trái nó lại bị kiểu là bị nứt, bị dạng như nấm không có gì, nấm kim, người ta gọi là nấm kim châm, kim chi gì đó, nấm gì đó, nên là cũng bán rẻ, không được mấy. Đấy, những trái như này vẫn đang đào thải nhá. Đấy, một dãy cành nhưng mà các bác chị nhìn thấy nó đã chưa, nó ú ú. Sáng nay thì cũng đã tiến hành nhấp tăng cường nước thêm, mong rằng nó sẽ chạy trái nhanh to để qua cái thời gian nguy hiểm để bước vào quá trình làm trái lớn hơn nhá. Đấy, dàn sầu riêng thì cũng tương đối ổn rồi. Thì bây giờ em cũng sẵn đây thì cũng lên phía trên này xem coi các bác anh chị xem lại cái vườn sầu riêng của nhà ông già, coi nó chạy trái như thế nào rồi. Đấy. Hai bữa nay thì cũng không có video đưa lên cho các bác anh chị cùng xem giải trí. Hôm nay sẵn là vắt cỏ thì cũng luôn tiện làm luôn video để các bác chị cùng thăm lại. Đấy, thì hai con bìm bịp kìa. Đấy, bìm bịp này, phía trên dàn lá thì về chiều nó cũng rụng hết này các chị nhé. Trái trên này chạy tương đối là đẹp luôn. Đấy, đậu rất nhiều. Thấy chưa? Các chị nhìn không? Đậu cực nhiều luôn. Cái tập phim ngày hôm trước thì em cũng chia sẻ với anh chị đó. Thì nó mới sổ. Mà bây giờ anh chị nhìn lại này. Thấy chưa? Đấy, vẫn đào thải rụng nhé, nhưng mà đậu rất nhiều luôn. Đậu từ trong ra ngoài đó các chị. Nó vẫn đào thải một mớ luôn nhé, nhưng mà bây giờ có bác chị nhìn một cái cảnh như thế mà nó đậu từ trong ra ngoài thì nó biết bao nhiêu là trái tha hồ mà tiền lượng này. Vì quay tối, quay ngược ánh sáng về chiều nên nhìn thấy nó đỏ đỏ, nó cũng không được rõ lắm nhá. Đấy, thấy chưa? Cực kỳ là sai trái, nhiều trái luôn. Đây, quan sát này. Đấy. Rồi vô trong cái dòng này phía trên thì cũng có một 6-7 cây gì phía trên nhé các anh chị. Nhưng mà phía trên thì bữa sau em sẽ chia sẻ cho các anh chị. Hôm nay thì chia sẻ 1-2 cây ở gần phía dưới này, xem coi nó như nào, thay đổi như nào thôi. Đấy, cây sầu riêng sáng mới tưới mà kiểu cái lá nó kiểu nó vẫn rụ rụ thấy không các anh chị. Xem coi cái những cái lá non này có còn con bồ trị nữa không. Đấy, tương đối là mình xịt thì nó cũng chết hết rồi nhá, nó cũng ổn, tương đối ổn, còn sót lại một số nhưng mà cũng không đáng kể. Đây, đấy, cây này thì cũng đầy luôn. Cái trái mà lúc nào mà có thấy bác anh chị nhìn thấy cái trái mà nó chạy trái mà nó có màu xanh như thế này là cực kỳ nhanh to nhá. Đấy, cực kỳ nhanh to luôn. Đấy, cần tha hồ mà dọn. Nói chung cái vườn ngoài này là riêng về cái phần chạy trái với đậu trái đậu bông là cũng tương đối là nhiều nhé. Một cây bên trong này còn to hơn nữa các chị này. Đấy, trong vườn trên của nhà ông già thì được cây này là đẹp nhất. Năm ngoái thì cũng nhiều trái nhất mà sau nó rụng đi cũng nhiều, và năm nay thì cũng đậu rất nhiều luôn. Đây, về chiều thì nhìn phía trên các anh chị nhìn những cái sầu riêng phía trên thì cũng tối nhá. Đấy, quay ngược sáng thì nó bị giảm tối nên nó không thấy rõ lắm. Đây, bây giờ các chị nhìn này. Đó, đã chưa? Thấy chưa? Đó, chạy trái như thế này, căng tròn nhá, tương đối ở phía trên này. Nói chung là cái phần chạy trái là nó cũng tương đối là đều nha các anh chị nhá. Đó, vẫn rụng này. Trái mà nó cứ căng tròn như thế này là khi nó chạy trái đều là tương đối là đẹp luôn.
Đấy. Cái trái nào nhỏ là nó sẽ đào thải, còn trái nào mà to thì đây, những cái này to hơn này, cái thằng này trổ sau này. Đấy, sổ sau nó cũng sổ lung tung nhá, thấy chưa? Đấy, nhìn trái cực đã. Đấy, thấy chưa? Làm một vườn mà toàn bộ được như cái cây này, trái đậu rất nhiều này, sau này mình sẽ tuyển lựa thì cực kỳ dễ, và những trái méo mó rồi mình sẽ bỏ đi khỏi phải phân vân. Còn nếu mà nhỏ quá thì teo quá, đến lúc bỏ đi mà ít quá nó bỏ đi nó là hết trái luôn, không dám. Đấy, này quay hơi ngược sáng nó không thấy rõ mấy, mà trái tương đối là ok luôn. Chạy như thế này thì bộ lá thì cũng tương đối ổn, và dàn đọt thì vừa rồi cũng đốt hai lần đọt rồi thì cũng đã thấy ổn, đọt cũng ổn rồi nha các anh chị. Xem cái có rầy săn ở đây. Trên này chưa xịt rầy săn, bây giờ rầy săn vẫn đang còn này các anh chị nhá. Đó nó tứng kia, nó bay vèo nha. Trên này chắc ông già cũng chưa xịt còn rầy săn nha các anh chị. Mà rầy săn thường nó hay ăn cái lá non nhá, những lá nào nó non là nó tấn công, còn những thằng nhện đỏ thì nó sẽ tấn công lá già, nó sẽ ăn hết cái chất diệp lục của lá già đi, thì nó làm cái lá mình nó suy vàng luôn. Đây là những lá bị táp bên trong mặt trời này, và đây là những cái bệnh giống mắt cua với bệnh rỉ sắt đồ, là xịt đi bây chết nên nó chảy lá trong đó cái gì. Đấy, vậy là kết thúc một buổi làm việc của một nông dân Tây Nguyên, thì làm vườn và chia sẻ thước phim nông nghiệp giải trí cho tất cả các bác anh chị cùng xem, và rất mong sự ủng hộ và đóng góp ý kiến của tất cả các anh chị nhé, nhằm cải thiện cái vườn sầu riêng nó sẽ phát triển tốt đẹp hơn. Và những ý kiến của tất cả mọi người là những ý kiến rất hữu ích để cho mọi người vào trong video này để xem và cùng tham khảo nhé. Thôi em cũng xin phép kết thúc video đây cho các anh chị. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han phuk than kong.